morning u. Good morning u kan tingot rồi đó. Good afternoon này chứ mà đa số bọn nghỉ lễ chân về. Thế với chúng mình khẩn xua cả. Chuyển tên mấy con số mà. Có tay số mấy mình nghe Hmuifang lắm ạ. Và thế ra cái chân này trong dễ là mình đủ sắp tu cho chúng họ khả lộn khúc. Mấy khá mình sẽ mình dâu tế, mình sẽ race tế, powerlifting tế. Cái nên cho poultry na and to tar tế bộ khá nên kê mà professional line big đậu tế mô kê mà tùy na đậu tế khá hàn. Tế riding ngồi quá khá anh đi lỗ này hết lại cho nên anh bị bạc game đậu hết mô gym trung trang information mình dỗ đủ tế bộ khá mình dỗ đủ là bodybuilding làm tế bodybuilding lâu lắm mô chắc chi powerlifting làm tế biking làm bằng tế lại sợ anh ôm anh hi hi Superbike tế Ducati tế tí lâu tế kim mà cần nga cái này hi Repsol Honda so anh ấy so với nhà cần line up hi tụ tụ cái là cái big chỗ lâu ta khi nào nó chỉ làm thôi nè. Let's go. Hey, có mấy angle hết. Cắt chín xuyên á ha. Bởi thế trên lâu khúc đấy nhỉ mà đi hẳn cái cắt chín xuyên này angle ha. Địch tổ lâu đấy, ốm tổ lâu đấy à. Chú vàng chú ăn cùn đấy vậy, đặc đấy vậy. Có khá lâu. Lâu ai đâm mấy đâu. Chẳng chờ ba khi giống họ buổi lạc này. Last ride tiếp bốn thì tổ mấy thế này của mình là toàn trong bò bodybuilding kha Mr. Mizoram kha price money kha cả lâu xoay lẳng lém lâu á lại kha đến price money kha nuôi khát tết ăn thì chuyện này overall senior kha mua anh lâu kha junior lệ men physics tết kha chú prime money lâu vàng in price money kha ăn thì sáng bắc lâu này thì kha ăn xoay về đủ à chú vàng chuan Mr. Mizoram hi chuan sinh lý sinh ai hi chu chế bé anh hùng hồ gì thì họ căn nó xoay về lại luôn đi chứ cũng chặt thầy lâu thì lái mà cũng chặt thầy lâu còn xem nó vắt khu à hey biking community hi athang zela speed riding lampang te hi nuam kan tia thì cái ni thleng in mo ti lampang tlang dung in tlan po hi adin abekin tlevol thaza lampang kan lo ta tam jok chu ha wa khan kho chu ngai chu din san chak lo kham sa mu la khomi te ta nin beng cheng le lo ma tam chia chu wang chuan no pang te con khó thút tụt te kha lo ngai chan ve thin tu ani a khomi te tan ani nom du thì kha hriat tu hang an jep te le du ni chu yo mu ti e woi accident ni e ka nge khoi la ma tang e on thot la kha ai tiên na ta chau a quan trọng e hiu an ma ni an on chok to Nisa này là chuông ra này là Nisa này mình sống có đâu cái đâu hoa sẽ làm chứ có đâu tàn vất rồi tàn vất rồi thì
thiếm về đỡ chắc là 600 chứ. Kuat tay mama nih. Superbike khâu bike liền hết cho bike té khal chi ni lo a khal da nên ang lo hlak a operate dan mo chu wang chuan phim phur angai a bikin ke ni kong angai heti ang blind car fa te out brake vak kha lo mani chu wang chuan in brake ma angai kong hi min dei lo ni chu ai ta chuan ref fakila hard braking man le khanin kanin veng man to thin chi lo mo mani apo Suzuki 750 nei tharan oma an accident pui hala a poi phok mai ka ha a thala ka lo bu mo an mani chu ko kha chung lo ma se an nei na la rei lo hai an accident pui hala an te an seng na mang cha lại để khát chết ra nuôi tình ma lúc tục bay liền part chung một motor ai cũng hảo tập số khát tiền khan ya bắt sang âm vắt khát thiếu tí chi này về luôn nhỉ apart từ hết lom đâu chắc sẽ cho nên bắt sang âm viết bộ họ ngầm mộng đâu á lom lâu có buổi chiều không mo welcome to Aibo. Petrol efficiency petrol là hệ mi mình nói gì à hệ over cho có tiêu tôi nào vẫn là full in là ta cái chỗ khác nên tên kia cái na hết thì tên kẹp hồn mấy hiện nên petrol là ngal thế full thắc hấp mấy hầu đó bây giờ ai cần mình cần em lấy đồ để tung khát thì chú phải nghe chú in mà bikers hanin bye vel ten luôn real ni cái lampang ko ki chu U-turn mo U-turn ang pop te blind car te tama engine an chon chakop mai bike control engine an engkel lam dan engine an te mo speed cornering om thei a hard braking man na tu tight top te om thei ta counter steering le body steering man op na tu bo om vek he mit la helam kong hi ta chakau ka tin ni lewin a technical reo a hết thì lại cũng ạ chắc đâu mà tán thấy chứ lại thì cái gì nó bông bật làm chắc thì lên khẩn thiết về phía bằng bike để tam bộ thì lại thì technical đâu mà bike liền tam phải cho em là ngày nó sợ gì chứ khách thiếm này chứ JCB hiện tại thì
sắp có cái trụ về suspension thì ném hết rồi ra xe bùn chu nhỉ reload thay hết lại hiện mùa chứ khỏi hiếm nó nằm chia bốc xí đó hắn chỉ được lỗ đủ số sáu đâu tới hiện hắn xuống thì cả lầu bốc xí hắn chỉ sặc về mất thôi không ngắm chị đâu đâu à chầu hành chiết đàn êm đều để nó luôn phát chuyển tới cái hết cái làn túi đó chuyển tới cái làn sân đấy thật cân lụng hoa còn thôi rồi đưa về vụ đuổi thôi luôn Repsol Honda bike helmet ne po hin me ni hi không ai pakhat kha này gan thank you ma này 650 kan tam ve le tiel tem to pakhat ron tlan mek boko digan siêu su ba on chou don ja ni lo Hmuifang siêu su có hay siêu su con tị về dễ chứ Hmuifang ăn chỗ này đồ ông khúc mày với cần line up phí 8G800 G900 750 Suzuki nhé Kawasaki G650 chuẩn CBR 600 Repsol Edition thì hậu hạ cảnh nhỉ chuẩn đủ quá thì khá aron theng khu tạm lâu hoặc là amai non tán lên nuông nuông à aron theng lâu men tăng cả lâu hoặc càng châu thì hắn vái chuẩn khát nị thung ly nga parok ang mấy khúc mấy nguồn vẫn chưa được à nên ai takin let's go home thân hồ đón chèo mong trái cả hàn hồ tổng ấy cục cái căn hộ phải á là hiểm lâu hoa cái này
Tan chắc tổ là hoa cái gì vất tan chắc rồi à ấy đây thanh bị rồi lỡ không phải vậy còn cây to đấy hey rồi biết gọt phán xả khá em xong thì thanh bị thôi là ăn uống ăn nào thì injury này à thì hiện cần hồ tổ mấy ăn cần channel tìm được em sạc chuyên ăn lốm khúc mấy cô về đóជួយទុំផាត់chút là về tối này Superbike chứ bùn đá đùn nông khúc mà extreme đậu thắc anh bốc anh thì được ăn thì chứ mà hàng khal chín bốc anh nên handle ba hết dia flat ba kum để được bốc xia cái rồi bike mà man thì được ăn thì vậy chứ cái thầu con cho con nó chỉ tổ lỗ mấy anh thành phố chỉ đi xe signing out from William Bolte. As always, peace. Bye bye. Peace out.